diabetic retinopathy. So A, poor glycemic control. B is increase in systemic blood pressure. C is increase in, actually should be blood lipid. Okay. Blood lipid, yeah. And D, all of the above. So A, D, okay, everyone D? Yeah, very good. So actually, yeah. And so intensive glycemic control is helpful to reduce the risk of diabetic retinopathy progression. So true or false? False. Yeah, very good. Oh, you guys are very smart, so I don't need to give lecture, right? Alright, so our objective here is to understand the systemic risk factor of diabetic retinopathy, understand the role of eye screening in diabetic retinopathy, and to learn about the systemic management of medical morbidity. Mục tiêu bài học môn 3 mọi người sẽ nắm được. Một là yếu tố nguy cơ bệnh tiểu đường, thứ hai là sàng lọc các bệnh máu hoặc tiểu đường và quản lý các cái yếu tố toàn thân. Can we get some chairs for them? Yes. Oh, there are 2 seats here. Yeah. Đợi chút đó. Một vị điểm. And one. Okay, let's look at the global burden of diabetes. So, as you know, it's an increasing prevalence disease everywhere. So, we're having more diet, like the diet is getting really unhealthy these days. So, you get a high calorie diet, and also people are not doing as much exercise or manual labor as before, and that's why we get all these increases all everywhere. Và cái phân bố ban đầu với con mọc tiểu đường nó tăng đến khắp nơi, trong đó thì có vùng châu Á, Thái Bình Dương, miền Tây. Và cái yếu tố ăn uống cũng như cái người vận động càng ngày càng nhiều lên, tiểu đường nó cũng tăng lên. So if you look at diabetes, it's you get many different complications. So you can classify them microvascular or macrovascular. Microvascular meaning that the small vessels are having disease. So you get retinopathy, which is actually the leading cause of blindness worldwide. And you get neuropathy, your kidney can have problems, and also neuropathy, so you do not feel the sensation in the nerve. For macrovascular complications, basically the brain, the heart, and also peripheral vascular diseases. Cái chứng chủ yếu của bệnh tiểu đường trên người thì có hai cái khu lớn, một là biến chứng về vi mạch, hai là biến chứng về cái mạch máu lớn. Biến chứng về vi mạch trong nhau có bệnh máu có mạch tiểu đường chúng ta phải nghĩ về cầu thận, nghĩ về thần kinh. Trong cái nhóm mà mạch máu lớn thì có tim mạch, có mạch máu ngoại vi. So the ophthalmic complications can cause a lot of challenges in these patients because it can impact, if they have visual loss due to the diabetes, they can impact the self-care, so they cannot read the instruction for the medicine, they cannot test the blood glucose probably, like if they do a heme stick, they can't read the readings, and sometimes a lot of them have peripheral vascular diseases, so they can have wounds in the feet, for example, and also they aren't able to drive to the physician or even take public transport, so they need a carer to take them to see doctors. And also, the economic impact is important. So, if bilateral visual loss, you will not be able to find a job to work. So, so the public health implications of recovery. The public health implication due to visual loss caused by diabetes is very significant. Từ cầu giải thế. Cái biến chứng của tiểu đường thì có vẻ là vấn đề thách thức lớn vì cái bệnh nhân mình lại không kìm mất thị lực rồi. Đây cái yếu tố tự chăm sóc bản thân trong cái bệnh mọc tiểu đường. Một là bệnh nhân có khó khăn trong việc đọc đơn thuốc, đọc đơn hướng dẫn, không tự làm được cái cách điều trị tiểu đường. Cái vết thương họ chăm sóc không tốt do mà thị lực họ kém, hoặc là cái lái xe, hoặc là để chờ đợi ở xe đến chỗ bác sĩ đa khoa thì còn bị hạn chế. Đây là điều đó. Và thứ hai là gánh nặng về kinh tế nó cũng rất là lớn. Kinh tế được duy trì và cái có cái trong kinh tế nó mất nhiều thời gian và cái nguồn lực về tiền bạc để cái tầm soát và điều trị tiểu đường. So
look at the disease burden. So we can classify the Test and recovery. so we can classify the disease into any diabetic retinopathy, or if you look at the vision threatening diabetic retinopathy (VTDR), so we can classify them DME and PDR. So diabetic macular edema and PDR, they cause the visual loss. Cái phân bố về cái bệnh máu bằng tiểu đường thì có cái nhóm này thì mấy cái nhóm lớn đấy giờ một phần là nói về bằng viêm rồi cái Or they checking or checking. Can you hear when it's up? So risk factors. So you've got guess most of them. So poorly controlled diabetes, chronic hyperlipidemia, dyslipidemia, chronic hyperglycemia, hypertension, Checking anesthesia. obesity, high body mass index, low level of physical activity, insulin resistance. All these will are factors of diabetic retinopathy. yếu tố nguy cơ của bệnh tiểu đường kiểm soát đường huyết rồi tăng mãn tính glucose máu, rối loạn lipid máu, tăng huyết áp, chỉ số mát béo phì rồi hoạt động thể lực kém và cái đề kháng với insulin điều trị. Okay, so what's the recommendation? So you have to see your patients regularly with diabetes to prevent. The aim is to prevent visual loss due to diabetic retinopathy because early treatment is important. So most guidelines will recommend, for example, like type 1 diabetes, you screen at first 3 to 5 years after diagnosis, and then at least once a year. For type 2 diabetic patients, at the time of diagnosis, you should see the patient because you don't know how long the diabetes has been ongoing, and then recommend yearly follow-up as well. And for those with gestational diabetes, just before the pregnancy, so they should to check them regularly. Cái lời khuyên cho cái việc sàng lọc bệnh máu bằng tiểu đường thì chúng ta chăm sóc bệnh nhân sẽ khám xét thường xuyên định kỳ là cái chuyện quan trọng. Và với cái tiểu đường type 1, type 2 thì cái chăm sóc nó khác nhau. Với type 1 rồi, phụ thuộc insulin thì là 3 đến 5 năm sau khi mà có chẩn đoán ban đầu. Với type 2 thì phải làm ngay trong cái thời gian mà đang chẩn đoán ra bệnh thì phải khám sàng lọc ngay và sau đó nhắc lại hàng năm. Ưu tiên hơn cho bệnh nhân có cái mang thai với cả 1, 2 thì giống nhau sẽ phần. And this is how the AAO preferred practice pattern is like. So they also look at the severity of the retinopathy. So you have normal, minimal, mild NPDR, non-proliferative diabetic retinopathy, moderate NPDR, severe NPDR, and then you get the PDR. So that's how you frequently monitor. Also depending the patient have any macular edema or not. Of course, you have macular edema, you see them more often. So this is NCI, which is non-center involving, and CI is center involving. So center involving will cause visual loss, and you will have to treat them more aggressively. Vâng. Cái khuyến cáo của AAO Viện Hàn Lâm Nhãn khoa Hoa Kỳ thì có cái chia cái bảng này cũng như nhiều mục, và chủ yếu nó chia các cái giai đoạn thành giai đoạn bình thường, tiền tăng sinh và tăng sinh nặng, đấy là cái tổn thương này. Còn nếu mà nó không phù hợp với bệnh lý hoàng viêm hoặc là cái bệnh lý gan trung tâm đấy thì ảnh hưởng đến thị lực nhiều thì cái So this is about the follow-up, how often you should see your patient, and here are the treatment you can perform. So PRP laser, very important for PDR cases. Non-high risk also PDR you should sometimes consider. And for focal and grid laser, you can see that for those patients with center involving edema, we rarely do them now because we now have very effective anti-VEGF therapy, which is useful for treating center involving DME. Không những thì cho chăm sóc mà còn có hướng dẫn cả để điều trị luôn, thì chúng ta vẫn có mấy cái vũ khí chính. Một là quang động toàn bộ bóng mạc, quang động thu chú, quang động dạng lưới, và cái vũ khí mới là anti-VEGF thì có cái khái khuyến cáo theo cùng, đấy là cái có các tác dụng điều trị khá tốt.
In Hong Kong, we do screening for all diabetic retinopathy patients. So any patients with diabetes will be screened in the public system. So if they having diabetes, no matter how many years, they will have regular eye checking. We will take their fundus photo. We will also do the two photo. One is fovea centered and the other is this centered. Với cái bệnh nhân của tiểu đường của Hồng Kông thì được xét nghiệm tầm soát được tất cả các cái bệnh nhân công, và trước hết là người ta sẽ xử lý được, sau đó thì chụp vào ảnh lấy mắt, một cái kiểu ảnh ở vùng trung tâm và hai cái kiểu ảnh ở vùng bóng mặt và vùng cánh thị. And we will, so primary grading and secondary grading usually by the optometrists. We train them to look at the fundus photo, and then if there are some discrepancy, we'll ask as ophthalmologists, we will look at the grading, and then we will check whether they have first severity and also any sight-threatening complications. Với cái tầm soát ở mức độ thứ hai thì cần các bác sĩ các chuyên khoa về mắt hơn, chỉ có tầm soát ở mức độ nguyên phát, thứ phát, sau đó có cái biến chứng gì đó thì là nặng hơn chẳng hạn, thì sẽ có cái theo dõi điều trị khác. So anyone with sight-threatening complication will be referred to an ophthalmologist for follow-up and treatment. So patients with sight-threatening retinopathy will be referred to ophthalmologists. Có những bệnh lý đi kèm với là thì được thì phải chuyển đến cơ sở điều trị chuyên khoa. Okay, let's look at the treatment now. So of course we have systemic treatment and ocular treatment. So systemic treatment aims to prevent retinopathy and to prevent its progression. So you have to control blood glucose, blood pressure, as well as lipids. So it's a multi-modality treatment. For ocular treatment, we prevent visual loss and try to improve the vision. So we can do laser, which I'll be doing two laser later today. Intravitreal anti-VEGF injection is important, so we've done quite a few injections yesterday, and also steroid injection can also be considered, and of course some cases with very serious conditions they will need surgery, like vitreous hemorrhage. We need to do a vitrectomy to clear the dense vitreous hemorrhage. Chiến lược để điều trị cái bệnh mộng ảo tiểu đường và bệnh thiếu hồng điểm tiểu đường thì một là cái tầm soát về toàn thân, kiểm soát toàn thân, cái điều trị có điều trị là ổn định đường huyết, điều trị huyết áp cao, điều trị rối loạn lipid máu, gọi là điều trị đa phương thức. Còn điều trị tại chỗ ở mắt thì mục đích là để phòng mất và giảm thị lực. Thì có là cái quang đông, tiêm nội nhãn PRF, tiêm steroid, nội nhãn và các cái phẫu thuật cắt dịch kính, tổn bong này. Okay, let's look at how these interventions are effective. So if you look at glycemic control, this is from the DCCT research group, so it's a very good study. They look at patients with different HbA1c levels, so that's the average control of your 3 months glucose. And you can see that this is the rate of retinopathy progression. The top line are those with really bad diabetic control, 11%. But the bottom one, you can see those with 7% HbA1c, the progression rate is much lower. Cái định lượng HbA1c gọi là gluco bão hòa đường ấy, thì là rất là quan trọng trong cái việc nhìn lại cái đường huyết diễn biến trong 3 tháng gần đây. Chúng ta thấy mấy cái biểu đồ trên này là đường huyết tăng bất thường. Trong đó HbA1c tầm 78 thì nó duy trì đường huyết rất là ổn định. So by giving intensive glycemic control, so here this is the trial. They randomized patients to about 700 patients each arm. One is intensive glycemic control the blood sugar close to a non-diabetic. The other is just more conventional with no particular target. And they look at the progression of diabetic retinopathy, looking at the DRSS, diabetic retinopathy severe scale, 3-step or more. Cái thực hiện điều trị đường huyết và tăng cường qua cái nhóm bệnh nhân chia ra 711 và 750 bệnh nhân. Cái nhóm thì có cái điều trị tăng cường, một cái nhóm điều trị gọi là kinh điển, xem cái diễn biến của cái phong mặt của đường như thế nào. So by looking at the result, you can see that having intensive glycemic control, you can actually prevent a lot of cases. So these are the risk reduction. So it can reduce the risk. So
progression reduced by about 50 to 70%. This is any laser treatment reduced by about 60%. Development is clinically significant macular edema by about 29%. So retinopathy, by having good glucose control, you can prevent having treatment and also having progression of the diabetic retinopathy. Dạ. Cái điều trị kiểm soát đường huyết tăng cường này thì nó làm cho cái hiệu quả tốt hơn cái điều trị kinh điển hơn nhiều. So với khoảng tiểu đường thì nó giảm đến những chỉ số 58, 70. Rồi ra bệnh lý cầu thận là do có mắc tiểu đường cũng được giảm thiểu nhiều. Bệnh lý bị co bị tốt. This is a systematic review because many studies have also been done. So look at 7 studies over 10,000 subjects. Và có nhiều các cái điều tra ra có mẫu đơn người ta là ở 7 trung tâm khác nhau thì trên 10.000 bệnh nhân cho cả cái đoạn xa. So you can see the multiple studies, so the floor plot, you can see it can reduce with the intense glycemic control, it can reduce the risk of retinopathy by about 20%. Với cái điều trị đường huyết tăng cường nó do giảm tất cả các biến chứng trong khoảng 20%. Let's look at hypertension. So hypertension again, they look at patients, over 5,000 patients in this UK PDS study. So less tight control, 51 progressed by 2 steps or more, so worsening. With tight blood pressure control using captopril and atenolol, they managed to reduce the risk from 51% down to 37%. Cái điều trị về huyết áp, nếu mà điều trị theo cái mô thức tăng cường đấy thì nó cũng cho cái kết quả tốt, ví dụ về hạ huyết áp là 51%, rồi cái tăng được các cái thị lực trên cái bảng ấy thì rất là hơn đang dòng. And another study called the REST study. Again, they used additional treatment using ARB, which is losartan, and you can reduce the risk of progression by 65 to 70%. Cái nghiên cứu của cái nhóm Retinal Disease này cho cái kết quả điều trị bằng ARB cho cái giảm biến chứng của bệnh hoang tử đường tới 65%. So if you look at the influence of the HbA1c, so the effect is more marked for patients with poor glycemic control. So patients HbA1c of 7.6 or more, you can see the treatment is even more more effective for these patients with poor glycemic control. Đối với placebo là nhóm chứng không được điều trị thì cái nhóm có điều trị bao giờ cho cái tốt hơn. Trên cái kết quả HbA1c nó cái đen này nó còn thấp hơn cái cổ trắng nữa. And also looking at, this is what I mentioned before, so patients with better control or worse control, you can see the worst control one reduce the risk by 60%. Trên cái bảng này thì cái dòng 2 cho thấy cái kiểm soát các biến chứng nó là cái 50%, 50%. And finally, hyperlipidemia, the few study. So they use phenylfibrate in these patients versus placebo in patients with high cholesterol. Với cái kiểm soát tăng lipid máu thì là vẫn dùng cái phenylfibrate thì nó để mà biết mỡ máu tốt. And you can see this is development macular edema. With the use of phenylfibrate, you can reduce the risk by about 31%. Nếu fibrate đấy thì cái phù hợp cũng giảm rất nhiều, tới khoảng 50%, 50%. And also proliferative retinopathy, so PDR reduced by 30%. Mình có mặc tiểu đường percent cũng giảm khoảng là một kháng sinh thì có thể giảm được 50%. And all retinopathy again reduced by about 31%. Tất cả các hình thái của bệnh võng mạc thì tiểu đường nó giảm nhìn chung là được 31%. And in the sub-study, they also looked at patients' CSME and the need for laser. And progression of CSME and also progression of diabetic retinopathy. Cái diễn tiến của bệnh võng mạc tiểu đường thì cái nhóm CSME viết tắt cái gì tốt hơn. And you can see the phenylfibrate reduce the risk of progression as well as the need for laser. Cái so sánh điều trị laser và phenylfibrate thì so sánh hai nhóm như thế nào?
Okay, so just to summarize, for systemic management of diabetic retinopathy, intensive glycemic control is important. Also, have better blood pressure control, and as well as you can use phenylphrate in addition to statins for your patients. Nói chung là cái điều trị toàn thân điều trị theo hệ thống của các cái VI này và kiểm soát đường huyết tăng cường thì phải sử dụng cái kiểm soát đường huyết thật tốt, điều trị huyết áp tốt và dùng cái nofibrat để cái đối đạt lipid máu nhóm statin. Okay, so these are the conclusions. Okay, just good right before. Yeah. Okay, so I hope you learned about these systemic risk factor, important role of eye screening, as well as the systemic management. So you don't know the answer here. So thank you very much. So this was the last time. I forgot when I took this picture. Xiao Ying, Xiao Ying is here. So this is when she visited Hong Kong. So the good view tour. So we enjoyed it. So okay, so this is the first lecture, and so I think I have to go out to do some